Anh trai Indo ngồi giữa sân đền, hai đầu gối co lên, hai tay chống cằm, đôi mắt nhìn theo đám trẻ con đang chạy nhảy với những phong bao lì xì đỏ chói, mà lòng đau như bị ai lấy guốc đập vào tim. Mấy đứa nhỏ đi qua còn nhìn anh bằng ánh mắt thương hại, rồi một đứa gan nhất chạy tới hỏi: "Chú ơi, chú có lì xì cho cháu không?" Anh im lặng mất 3 giây. 3 giây ấy dài hơn cả 3 năm cuộc đời anh cộng lại. Anh đưa tay sờ vào túi quần, lúc bên trái chẳng có gì, lúc bên phải cũng chẳng có gì, lúc túi áo lại càng chẳng có gì. Cuối cùng anh lấy ra được một chiếc dây chun cũ đã giãn như cuộc đời mình, rồi đặt vào tay thằng bé. "Chú tặng cháu cái này, lấy may." Thằng bé nhìn chiếc dây chun, nhìn anh, rồi nhìn chiếc dây chun lần nữa. Có vẻ Tidur saat berpuasa katanya adalah ibadah. Kita bisa mendapatkan pahala sekaligus belekan besar yang luar biasa di mata. Namun saya harus segera bangun karena tidur tidak bisa menyelesaikan masalah lauk yang tidak ada di pondok, bosku. Không quay đầu lại nữa. Kebetulan saya sudah membuat 2 bubuk kawat beberapa hari yang lalu. Bubuk ini memakai 2 pintu untuk masuknya ikan. Sementara lubang bagian atas ini adalah tempat mengeluarkan ikannya. Proses pembuatan bubuk ini tidak saya videokan karena kamera saya sempat mengalami gangguan teknis beberapa hari yang lalu. Bubuk ini akan saya pasang di sungai yang lumayan jauh dari pondok. Singkat waktu, sekarang saya sudah sampai. Sungai ini terhubung langsung dengan sawah yang terendam banjir. Jadi ada banyak sekali ikan yang keluar masuk di pertigaan sungai ini, bosku. Sebelum memasang bubuk pertama, bagian bawahnya saya bersihkan dari tumbuhan airnya dulu. Setelah dibersihkan, bumbunya langsung saya pasang. Kayu kecil yang saya tancapkan ini berfungsi untuk menahan bumbunya supaya tidak dibawa lari oleh ikan nanti, bosku. Agar ikannya fokus masuk ke dalam bubuk, bagian sampingnya saya tutup menggunakan semak-semak seperti ini. Kemudian bagian atasnya saya beri dedaunan supaya ikannya tidak kepanasan saat berada di dalam bubuk. Dan terakhir, irisan kelapa tua saya masukkan ke dalam bubuk sebagai umpannya. Anh tháo chiếc ba lô ra chuyển xuống, đặt ngay ngắn bên góc nhà, rồi nằm vật xuống chiếc giường tre. Bubuk pertama sudah terpasang. Sekarang saya akan memasang bubuk yang kedua di lokasi yang berbeda. Nah, di spot kedua ini juga berada di pertigaan sungai, bosku. Sekarang saya turun untuk memasang bubuknya. Sebenarnya ini adalah pertama kalinya saya memasang bubuk kawat seperti ini. Saya juga sangat penasaran, apakah perangkap seperti ini betul-betul bisa mendapatkan banyak ikan seperti di video-video senior yang sering saya nonton di YouTube atau tidak. Setelah umpan kelapa saya masukkan, di bagian samping bubuk juga saya beri ranting kayu dan bagian atasnya saya beri daun pisang seperti ini. Nah, bubuk kedua juga sudah terpasang. Sekarang saya mau pulang dulu dan akan mengeceknya besok pagi saja, bosku. Sau những tháng ngày lang thang, đói khát, sống như người bị dòng đời đá từ thành phố này sang cánh đồng khác, anh cuối cùng keesokan harinya saya kembali mengecek keadaan bubuk yang terpasang kemarin dan masih melewati jalan yang sama. Setelah sampai, saya langsung turun untuk mengecek bubuknya. Anh bắt đầu bằng việc đứng từ xa quan sát xem nhà ai có cây dừa sai Wah, quả. lihat bosku, ada banyak sekali ikan yang terperangkap di dalam bubuk ini. Ikan nila adalah yang paling banyak mendominasi, disusul ikan tawes, ikan gabus, dan juga berhasil mendapatkan 1 ekor belut yang lumayan besar, bosku. Alhamdulillah, mantap, bosku. Sekarang ikannya saya bawa ke lokasi pemasangan bubuk yang kedua. Nghiên cứu khoa học mà lấy hết dừa nhà người ta. Lihat, bosku, ada banyak sekali ikan yang berlarian untuk keluar dari persawahan ini. Semoga saja bubuk kedua ini juga dapat ikan, bosku. Mấy hôm sau, anh chuyển sang nghiên cứu cây cỏ. Dan saat saya angkat, ternyata bubuk kedua ini dapat lebih banyak ikan dibanding bubuk yang pertama tadi. Saya tidak menyangka bubuk seperti ini betul-betul bisa mendapatkan banyak ikan seperti di video yang pernah saya lihat. Tidak bisa dibayangkan jika kemarin saya membuat dan memesan bubuk lebih banyak. Pastinya satu kampung pun bisa kebagian ikan, bosku. Lubang bagian atasnya saya buka dulu, kemudian mengeluarkan ikannya satu persatu.
anh lại dần trở thành một nhân vật Namun quen thuộc tidak của semua làng. ikan saya Người ta thấy ambil anh xuất hiện ở karena đâu là kebanyakan biết ở đó ikan sắp có masih chuyện. sangat kecil Nhà dan có belum con gà layak đẻ trứng, dikonsumsi. thì sáng hôm sau Jadi thế saya nào lepaskan thấy anh hỏi lagi. thăm. Nanti Nhà có cây kalau ngô dia chín sudah thì anh besar đứng ngắm baru lâu kita hơn người ambil bình thường. lagi bosku. Nhà có bắp ngô phơi ngoài sân. Namun Thì ada anh satu đi qua đi ikan lại yang 3 lần modelnya đi agak ra khảo lain. sát quy hoạch. Entah ini Có ikan hôm một bà apa. cụ nhìn thấy Yang anh đứng jelas trước hàng rào kepalanya liền hỏi, melengkung "Cậu seperti gimana?" habis menabrak Anh cười rất sesuatu. tươi. Cháu Dia tìm juga sự mempunyai bình yên. tompel berwarna Bà cụ hitam chỉ dan tay merah về di phía cuối đường. badannya. Bình yên ở bên kia. Ini Anh adalah quay lại hỏi, pertama kalinya "Ở saya đâu ạ?" melihat ikan Bên kia seperti nhà tôi, ini. cách xa cậu Semoga một chút. saja Anh ikan hiểu ini ngay bisa rằng bình yên rút dimakan lui. bosku. Nhưng dù có những hành động khiến bà con vừa buồn cười vừa đau đầu, anh lại rất chịu khó Kemudian giúp đỡ. ikan khi yang có masih việc kecil sự saya cảnh sát. lepaskan Có hôm lagi. một nhà trong làng bị gãy hàng rào. Sáng hôm sau anh đã có mặt từ sớm mang Dari theo dua búa, bubu yang dao, saya vài pasang thanh tre hasilnya và một vẻ lumayan mặt nghiêm banyak túc dan như sắp xây beratnya thành trì. sekitar 3 Anh đóng kiloan. từng chiếc cọc, căng Dan từng sợi setelah dây, semua ikan buộc saya từng thanh tre. amankan, saya pun Caravan bergegas đứng pulang ke bên cạnh đưa pondok. dụng cụ. Anh làm cả buổi mới xong một đoạn hàng rào dài chưa đến chục mét, nhưng nhìn thành quả thì tự hào vô cùng. Đấy, mày thấy chưa thật? Thấy gì? Tài năng. Setelah sampai, saya ke pinggir sungai untuk membersihkan ikan yang saya dapatkan Lệnh tadi. theo phong thủy. Jadi Cái cổng ikan yang còn akan không saya đóng được. olah hanya Để ikan không yang gió, berukuran besar Caravan saja. không nói nữa. Sedangkan yang Nó sợ berukuran nó nên sedang anh saya lại belah phát minh dua ra một kiến untuk trúc dijadikan mới có ikan tên là kering kiến trúc saja hình số 8. bosku. Nhờ những việc như Sementara thế, itu người trong làng belutnya dần dần tidak saya cũng quý anh bersihkan hơn. karena Họ biết saya anh akan nghèo, menyimpannya họ biết anh từ untuk nơi khác dijadikan tới. umpan Họ biết anh sidat. chẳng có gì ngoài một chiếc ba lô cũ, một cái giọ bắt cá, một chiếc Setelah đàn ikan guitar saya và một hàm bersihkan, răng giả saya kembali đã ke trải qua pondok. quá nhiều biến cố. Kemudian Nhưng họ menyalakan cũng api nhận ra rằng dulu. anh không phải người xấu. Setelah Anh chỉ apinya hơi besar, khác saya người. memasak Một nasi. kiểu khác người rất khó giải thích bằng vài câu. Trong Dan làng có ai beberapa đau tay, menit anh kemudian chạy sang nasinya giúp sudah lấy nước. matang. Có ai cần Jadi chặt tinggal tre, anh diangkat sắn dan tay áo. lanjut menggoreng Có ai ikan cần dựng tadi mái, bosku. anh trèo lên nóc nhà nhanh hơn cả người Di ta thì gọi. video-video saya yang Có ai lain cần banyak tìm yang con gà lạc, berkomentar, anh leo lên cây "Bang, nhìn xuống kenapa cả khu selalu ruộng makan như một trinh sát ikan?" chuyên nghiệp. Jawabannya, Có đủ năng lực selain trèo mudah trèo của anh didapat, từ khiến mọi ikan người adalah vừa sumber để sợ. protein Bởi anh hewani leo cây dan rất giỏi, kaya nhưng akan leo nutrisi xuống yang lại thường penting. dựa vào nguyên tắc. Kandungan selenium yang terkandung di dalam Có lần ikan anh trèo lên juga cây bisa hái quả, meningkatkan rồi mắc sistem kẹt ở imun trên vì tubuh, cành bên dưới gãy mất. serta omega 3 Caravan dan đứng dưới kandungan hỏi, zat besinya "Anh có yang xuống sangat được không?" baik untuk Được. kehamilan dan Bằng cách nào? janin. Chưa Itulah nghĩ ra. mengapa Thế saya sao sangat anh bảo suka được? mengonsumsi Phải giữ tinh ikan thần lạc quan. bosku. Cuối cùng dân Semua làng phải ikan mang sudah thang tới cứu. matang. Hôm đó Sekarang anh xuống saya đất akan trong mengulik tiếng vỗ bahan tay của mấy đứa sambalnya. trẻ. Nó làm anh xúc động đến mức suýt khóc. Nhưng khi một đứa bé hỏi, Saat "Chú tengah ơi, asik chú mengulik leo lên làm gì sambal, vậy?" ada segerombolan Anh trả lời bebek rất liar tự tin. yang sedang mencari Vì chú makan di đứng gần depan mặt trời. pondok. Thằng bé Sayang đáp ngay, sekali, "Thế saya sao sudah chú menggoreng không đứng dưới đất?" ikan. Anh Jika cứng tidak, họng. maka Một đứa ini trẻ bisa mà kita có khả năng jadikan đánh lauk trúng điểm yếu juga của người lớn bosku. như vậy thì tương lai Nah, chắc chắn semua không bumbunya đơn giản. sudah halus. Những ngày tiếp theo Sekarang cứ thế tinggal trôi qua, ditumis, anh lalu và menambahkan Caravan sedikit sống garam trong dan trại đơn micin, sơ. juga Nhưng sedikit càng sống lâu, kecap. hai người càng biết Diaduk-aduk cách biến những thứ sedikit không có dan gì thành một akhirnya thứ có thể sambalnya dùng được. jadi juga Cây tre làm bosku. giường, tre Sekarang làm tinggal bàn, diangkat tre làm dan ghế, disebarluaskan ke tre làm atas giá ikan treo đồ, gorengnya. tre làm cán dao, tre làm ống nước, tre làm cả cái giá để đặt Wah, chiếc máy dari quay. tampilannya Mỗi lần ini nhìn sudah vào sangat ban làn, menggoda. anh đều thấy tự Nasinya hào. juga sudah Mày thấy chưa? siap. Thấy Sambil gì? menunggu waktu Chúng ta đang xây dựng berbuka, cơ saya nghiệp. mau menggalau dulu Caravan nhìn quanh bosku. rồi đáp, em thấy chúng ta đang sống bằng tre. Tre chính là cơ nghiệp. Nếu mãi tre hết thì sao? Anh suy nghĩ một lúc thì chuyển sang gỗ. Nếu gỗ hết, đá. Nếu đá hết, mày hỏi nhiều quá. Cuộc sống nghèo khó nhưng không còn lạnh lẽo như trước. Ngày nào cũng có chuyện để cười, ngày nào cũng có việc để làm. Và quan trọng nhất là anh không còn phải thức dậy với cảm Tidak giác mình chẳng terasa biết ngày waktu mai berbuka sẽ đi sudah đâu. Với tiba. anh, đây đã Jadi là một saya loại mau giàu minum có. dulu. Anh từng là phò mã của một bang phái khét tiếng, từng sống trong cảnh lúc nào cũng phải nhìn trước ngó sau, từng có hai doanh nghiệp Setelah làm melepas của đồi dahaga, buôn, saatnya từng có hàm menyantap răng giả makanan là hasil tài sản buruan quý trong siang nhà, tadi. từng được người ta gọi là công tử. Nhưng cuối cùng thứ anh thèm nhất Rasa lại ikan chỉ bakar là một ini bữa cơm nóng betul-betul và một giấc mantap. ngủ không cần Ditambah khóa cửa. lagi nasinya Nghe thì masih nghèo, sedikit nhưng thật ra rất panas. giàu. Jadi Có hôm anh meskipun ngồi trước hari cửa ini làng, tidak ada nhìn ánh sayur, chiều tetap phủ xuống terasa cánh đồng. nikmat bosku. Caravan đang sửa chiếc chân máy quay hộp ẹp. Anh hỏi, Dan kami mày berdua có nhớ pun cuộc makan sống ngày dengan xưa không? lahap. Caravan đáp, có. Nhớ gì? Nhớ lúc còn có tiền. Anh gật gù. Tao cũng nhớ. Setelah Hai người makan, im lặng jangan một lúc. lupa minum dan Caravan tetaplah lại hỏi, mengucap anh có syukur. muốn quay về không? Anh nhìn xa Selesai xăm. makan, Không. saya membersihkan Tại sao? piring dan Vì sejenak quay về cũng chẳng có beristirahat. gì ăn. Malam Caravan ini saya bật tidak cười. akan bermalam di Anh cũng sini cười theo. Rồi hai dikarenakan người ngồi ada đó sesuatu nhìn mặt yang trời lặn. akan saya Một con bò kerjakan. bay ngang qua ruộng, một đàn vịt lội dưới mương, mùi khói bếp từ một căn nhà xa xa bay tới. Anh nuốt nước miếng rồi nói, tối nay ăn gì?
Karamen đáp, Keesokan harinya, saya sudah thở berada dài. di areal Lại persawahan ốc, có còn untuk hơn không? mencari keberadaan Anh gật belut đầu. yang berada di pinggir Đó pematang là chi phí sawah. sinh tồn của Sudah hai người lama sau saya nhiều tidak tháng pernah lang ke bạt. lokasi Có ini. gì ăn thì Mungkin ăn, saja có gì belutnya làm thì sudah làm. banyak yang Có chỗ berkembang ngủ thì ngủ. biak, Có bosku. người cười cùng thì cười. Nah, Ngày apa hôm saya sau, anh bilang, lại dậy bosku? từ rất sớm. Baru beberapa Mặt trời meter vừa ló berjalan, lên, sudah anh ada đã móc lubang ba lô belut đi yang ra ruộng. terlihat. Anh kiểm tra Umpan với chiếc cacing gậy cá, langsung saya bẫy pasang cua di rồi ghé kail. qua con kênh. Hôm nay vận may Kemudian có vẻ mari mỉm kita cười. lihat Một chiếc apa giỏ yang có akan vài con cá terjadi. chê. Một chiếc Wah, khác có mấy con lihat cua đồng to bosku, bằng nắm tay. umpannya langsung Một con cua còn dimakan. giơ càng lên như Sayang muốn tuyên chiến với sekali anh. di percobaan Anh nhìn pertama nó. ini Mày định đánh nhau mocel với tao à? bosku. Con cua kẹp vào chiếc que. Sekarang mari Anh kita lập tức coba lùi lại. lagi. Siapa Được rồi, tahu tao dia không masih biết mày mau có bản lĩnh. makan. Karamen đứng phía sau cười lắm. Namun setelah Anh sợ umpan cua saya à? masukkan, Không. dia tidak Thế mau sao makan anh lùi? lagi. Chiến thuật. Jadi saya Chiến bergeser thuật gì? untuk mencari Lùi lubang để yang tiến. lain. Thế tiến đâu? Tiến vào nồi. Entah ini Hai người adalah mang lubang chín yang lợi phẩm về lán. keberapa. Yang Sáng hôm jelas đó di chẳng có sinilah gì sang poin trọng, pertama chỉ có cơ berhasil hội saya cá nướng dapat. và cua rang. Alhamdulillah, Nhưng anh ăn lành mantap như đang dự tiệc cung bosku. đình. Có lẽ bởi sau quá nhiều ngày đói khát, con người ta sẽ hiểu rằng hạnh phúc không nằm trong những thứ xa xỉ. Hạnh phúc Agar đôi khi tetap chỉ là hidup, lúc mở nắp belutnya nồi saya thấy còn masukkan cơm, ke dalam lúc botol túi thấy plastik. còn một củ Kemudian khoai, saya isi lúc đi ngủ air. không nghe tiếng người đòi nợ, lúc sáng dậy không nghe Setelah tiếng vợ cằn nhằn, diamankan, lúc saya mình lanjut ra cửa mencari thấy lubang trời yang xanh, lain. lúc có một người bạn ngồi bên cạnh, dù người ấy cũng nghèo chẳng kém gì mình. Sebenarnya ada banyak Anh vừa sekali ăn vừa lubang kể, yang saya Karamen pancingi, nghe về quá namun khứ. tidak ada tarikan Karamen dan nghe momen đến yang đoạn pantas anh từng làm untuk phò mã, thì há hốc diceritakan. miệng. Dan Anh từng cưới tiba-tiba thiên kim kameramen tiểu thư thật à? melihat ada lubang yang ditaksir Thế sao giờ dihuni anh belut lại lang thang? babon. Anh thở dài. Tidak ingin mengecewakan Đời mà, perkiraannya, vợ bỏ kail dan Ừ, umpan langsung vì saya sao? Anh masukkan. nhìn xuống bát cơm. Dan Vì tao benar quá giỏi. saja bosku, Karamen cười. umpannya mulai Giỏi gì? ditarik Giỏi perlahan. làm mọi thứ phức tạp. Sekarang mari Cả kita hai cười lihat, vang. apakah Nhưng sau belutnya tiếng cười betul-betul ấy, babon anh đã atau im lặng một bagaimana? Anh nhớ những ngày tháng cũ. Wah, Nhớ những lần đi cạnh vợ mà không dám quay đầu. ternyata Nhớ những prediksi bữa tiệc kameramen anh ngồi ở sungguh vị di trí luar danh dự, nalar nhưng tay lúc nào cũng bosku. lạnh. Lubang Nhớ yang những đêm nằm digadang-gadang trong căn phòng berpenghuni rộng, belut nhưng không dám babon ngủ cuma sâu dihuni vì belut chỉ sợ sáng hôm stunting. sau có chuyện. Tapi tidak Nhớ những chiếc sân apa-apa, nghỉ mà besar mỗi lần nhìn kecilnya thấy lại rezeki yang thấy kita vừa vui vừa dapat sợ. harus tetap Nhớ hàm răng disyukuri giả mà anh từng bosku. coi như báu vật. Setelah Nhớ belut cả cái ngày stunting mình tadi người saya ta đánh cho dapatkan, răng môi lẫn tidak lộn. ada lagi belut yang Những chuyện saya ấy giờ nghe dapat. lại chẳng khác gì Namun một bộ phim petualangan hài hari dài ini tập. belum Nhưng khi berakhir. đã trải qua rồi, Perjalanan anh saya mới hiểu lanjutkan rằng kembali có ke những thứ pinggir tưởng là tai gunung họa, untuk nhưng lại mở mencari ra lauk một con makan đường nanti khác trong sore cuộc đời. bosku. Vợ bỏ anh, nhưng nhờ thế anh được tự do. Anh mất tiền. Di persawahan Nhưng nhờ ini thế anh học dihuni được banyak cách sống bằng đôi siput bàn. atau biasa Anh disebut mất tutut. danh phận. Namun Nhưng nhờ kalau thế di anh kampung có thể ngồi saya dưới ruộng ini ăn cơm disebut mà không cần siso. cúi đầu trước bất Siput kỳ ai. seperti ini Anh từng nghĩ mengandung mình là banyak người thất nutrisi bại. penting bagi Nhưng bây giờ nhìn lại, kesehatan. anh thấy mình chỉ đang Salah đi một satu con di đường vòng hơi antaranya dài, adalah mà vitamin cái vòng này A, dài đến B, mức người khác dan đi C hết cuộc đời yang sangat cũng chưa baik chắc đi được. untuk memperkuat Cuộc đời imun đôi khi rất tubuh. kỳ lạ. Nó Namun không hỏi jika mình Anda có muốn ingin hay không. melupakan kenangan Nó bersama đẩy sang mình đi. mantan, Khi jangan mình đẩy sesekali xuống, Anda thì mình coba. tưởng đã hết đường. Karena siput Nhưng ini biết đâu phía mengandung dưới lại omega có một 6 con đường yang khác đang membuat chờ. kinerja otak Chỉ cần kiri mình còn serta đứng dậy được, memori thì câu akan chuyện vẫn semakin chưa kết thúc. kuat. Và anh trai Kita Indo juga harus chính là pintar ví dan dụ sống động nhất cho berhati-hati điều dalam ấy. menentukan Một lokasi người từng bị pengambilan cuộc siput đời vùi dập, ini. từng đói đến Jika mức nhìn mengambilnya con di giun area cũng tưởng persawahan, từng phải maka tính từng bữa pastikan cơm, từng bị bahwa đánh đến mức tidak ra ada nồi lẫn petani lộn, yang sudah từng sống melakukan trong cảnh phò penyemprotan mã mà còn sợ pestisida hơn dan người làm thuê. sebagainya Giờ lại có untuk thể ngồi menghindari dưới đồng ruộng hal-hal và yang cười tidak vang vì kita bắt được một inginkan con lươn bằng ngón bosku. tay. Đó không phải là nghèo, đó là tự do theo một cách rất kỳ quặc. Sekitar Tối hôm 1 jam ấy, sau khi mencari, ăn xong, sepertinya hai người ini ngồi sudah trước lán nghe cukup. tiếng côn trùng Hari kêu. pun sudah mulai Karamen sore. cầm đàn. Jadi saya Anh cầm một putuskan chiếc lá untuk khô pulang làm saja quạt. bosku. Một lúc sau anh hỏi, mày nghĩ mai mình làm gì? Bắt cá. Ngày nào cũng bắt cá à? Không thì làm gì? Anh nhìn ra cánh đồng. Mai tao dựng một cái chuồng gà. Sesampainya di Karamen chọn pondok, bắt. saya turun Lấy ke gà ở sungai đâu? untuk Anh membersihkan cười. siput yang Chưa saya có thì đi dapatkan tìm. tadi. Karamen lập tức Membersihkan cảnh giác. siput seperti Anh ini đừng nói sangat là đi mudah. nghiên cứu gà nhà Cukup người ta menghilangkan nhé. sedikit Anh cangkang giả di vờ bagian không nghe ekornya thấy. agar Mình mudah phải xây dựng mengeluarkan kinh tế. dagingnya nanti. Bằng cách nào? Dan begitu Nuôi gà. seterusnya Gà sampai đâu? selesai. Từ từ sẽ có. Trứng đâu? Sebenarnya Từ từ sẽ jika có. ingin hasil lebih Ăn đâu? bagus, siput Từ từ seperti sẽ có. ini harus Karamen didiamkan ôm sekitar đầu. 1 atau 2 Em thấy tương lai hari mù mịt. supaya lumpurnya Anh vỗ vai keluar nó. dari dalam Đừng lo. cangkang. Anh có Namun kế hoạch à? jika Anda tidak Có. mau menunggu Kế hoạch terlalu gì? lama, Ngày maka mai lakukanlah pembersihan Karamen secara anh berkala vừa cười. selama 70 Đúng là cuộc kali đời của anh seperti không yang thể saya bắt trước. lakukan ini Ngày hôm nay anh bắt bosku. cá, ngày mai anh có thể nuôi gà, ngày kia anh có thể trồng rau, ngày mốt anh có thể dựng thêm một căn nhà gỗ. Rồi Setelah biết đâu vài bersih, tháng
saya nữa, kembali ke cái lán chạy pondok nghèo nàn dan này lanjut sẽ biến thành menyalakan một api trang trại nhỏ. dulu. Người ta vẫn thường nói muốn thay đổi cuộc Setelah đời apinya thì besar, phải bắt đầu wajan dan từ một minyak bước saya nhỏ. naikkan. Anh thì bắt đầu Kemudian từ một bumbu con yang cá sudah rô, halus juga một saya con cá trê, masukkan. một con lươn, Diaduk-aduk mấy con ốc, sedikit, một kemudian nắm rau menambahkan được ven sedikit ruộng, air. và một người bạn tên Caramel Dan có masuklah làn da đen đến seafood giúp yang chúng sudah con đêm. dibersihkan Chỉ cần tadi, nghe rằng là người ta bosku. biết có người đang cười. Cả Kemudian hai garam con dan rầu, micin nhưng juga họ saya có tiếng masukkan. cười.
Họ có sức Jika khỏe, sudah seperti họ có ini, tự do, maka tinggal họ có menunggu thiên nhiên trước beberapa mặt, menit họ có saja cả một sampai cánh airnya đồng để đi qua, mendidih. một con kênh để bắt cá, Wah, một khu sepertinya rừng để khám siputnya phá, sudah và một matang, tương lai bosku. chưa ai biết sẵn. Sekarang Nếu tinggal ngày xưa anh diangkat từng dan là người bị cuộc đời dihidangkan. kéo lê, thì Dari bây giờ anh đã tampilannya biết cách ini tự sudah cầm lấy sangat tay lái. menggoda. Chỉ có điều Karena tay hari lái sudah của anh semakin hơi lệch, sore, vì đôi chân jadi hình lampu số 8 và penerangan cái đầu saya lúc nyalakan nào dulu. nghĩ ra những ý tưởng Tidak chẳng giống terasa, ai. bosku. Nhưng thôi, Sudah kệ 1 đi. bulan saya Đời membuat mà lúc konten nào di cũng pondok đi đúng đường ini. thì còn gì là Sewaktu thú vị video nữa. ini saya Chỉ buat cần không đi xuống ruộng bertepatan là được. pula dengan hari Còn nếu terakhir lỡ xuống Ramadan ruộng di thì tahun tiện thể bắt ini. con cá mang về Semoga nấu cơm. saja kita Thế là semua vẫn có diberi lời. umur yang Ngày tháng panjang cứ thế tiếp tục supaya trôi qua. bulan Ramadan Anh di dần tahun trở thành một berikutnya khuôn mặt kita quen bisa thuộc với berjumpa bà con. lagi, bosku. Những đứa trẻ thấy anh thì chạy tới gọi chú Indo. Những người lớn thấy anh thì cười. Những bà cụ thấy anh thì đôi khi dúi cho củ khoai, nắm rau. Một Singkat người hàng xóm cerita, còn cho anh waktu mấy yang quả saya trứng. tunggu telah Anh cầm tiba. trứng và xúc động đến Jadi mức saya run mau cả phút. berbuka dulu, Cameraman hỏi, bosku. anh sao vậy? Anh nói, lâu lắm rồi mới có người cho. Rồi anh cẩn thận bỏ trứng vào túi như cất báu vật. Setelah menghilangkan dahaga, saya akan mencoba rasa dari masakan nó quý hơn siputnya. nhiều thứ anh từng sở hữu. Bởi đây là món quà của những người chẳng có gì Bumbunya nhiều, betul-betul nhưng vẫn menyatu sẵn lòng dengan chia siput sẻ với ini. người xa lạ. Hanya Anh saja bắt đầu ada hiểu rasa rằng lumpur muốn trở yang thành người sedikit thân tidak thuộc, nyaman không nhất thiết saat phải có melewati tiền. Không tenggorokan. cần phải nói lời hoa Namun mỹ. tetap Chỉ cần mantap, sống tử tế, bosku. làm việc thật, lúc người khác cần thì giúp một tay. Di Lúc bulan mình có đồ Ramadan ăn thì ini chia một saya chút. sangat Không phải lần bersyukur nào anh cũng karena làm đúng. bisa Nhưng menyelesaikan anh đang puasa dengan học cách lancar. sống, Sementara học cách di biết ơn, tahun-tahun học cách nhận ra sebelumnya rằng saya trên tidak đời bisa vẫn còn berpuasa rất nhiều full người tốt. dikarenakan Có thể ngày hôm qua pekerjaan anh sebagai từng hái tukang nhầm dừa batu của nhà người sangatlah ta. menguras Có thể stamina hôm dan trước anh energi. từng bị đuổi vì Begitupun đứng dengan nhầm chỗ. kameramen Có thể đôi yang khi cái biasanya tính tò mò hanya khiến anh berpuasa gặp 2 không ít atau chuyện 3 dở khóc hari, dở cười. kini bisa Nhưng mencapai anh 6 đang hari. dần sửa mình. Và đó Bagaimanapun mới là ini điều adalah quan trọng nhất. pencapaian yang Cuộc luar sống nơi đất biasa, khách quê người bosku. không dễ dàng, nhưng chính sự khó khăn ấy đã khiến anh trưởng thành. Hồi còn ở cuộc sống cũ, anh nghĩ có tiền mới là sống. Di sini Anh saya từng nghĩ sedikit danh phận terburu-buru mới là quan menghabiskan trọng. Anh makananku từng nghĩ phải có người karena khác công gema nhận thì takbir mình mulai mới có giá ramai trị. bersahutan. Nhưng sau những tháng ngày đói Kebetulan khát, juga anh nhận ra sore một điều tadi rất đơn saya giản. diundang Mình untuk còn sống, mình berpartisipasi còn sức dalam làm việc, perayaan mình pawai còn có obor người bên malam cạnh, ini. mình còn có thể tự kiếm thức ăn, thế là đủ để bắt đầu lại. Cuối buổi chiều, mặt trời lại xuống thấp. Setibanya di Anh lokasi, đứng trước para lá nhìn cánh remaja đồng. sudah mulai Những banyak cơn yang gió nhẹ thổi qua berkumpul. làm lúa lay động như sóng. Dan Anh đưa meskipun tay hujan chỉnh lại gerimis chiếc mũ turun, gia truyền, itu bukan rồi penghalang quay bagi sang mereka cameraman. untuk Ngày datang. mai dậy sớm, làm gì? Đi kiếm tiền. Ratusan obor juga Cameraman sudah giật mình. disiapkan dari sore Kiếm bằng hari. cách nào? Obor Anh cười ini bí hiểm. akan Chưa dinyalakan biết kemudian dibawa cameraman đã berkeliling ngửa. kampung Lại chưa nanti. biết. Anh cười lớn. Biết trước hết thì còn gì gọi là cuộc đời. Perlahan-lahan para warga Nói xong dari anh bước berbagai vào kalangan làng. usia Chiếc mulai đàn ramai guitar ra lau berdatangan. sạch. Bên ngoài trời bắt đầu Sehingga tối. satu Một persatu ngày nữa obor lại pun khép mulai lại. Một dibagikan. ngày không giàu sang, không xa Kemudian hoa, không dinyalakan. nhà cao cửa rộng, không xe sang, không tài Nah, khoản ngân hàng beliau đầy yang tiền. memakai topi Nhưng ini có adalah công an, ketua di có người kampung bên cạnh, kami. có tiếng cười, có tự do. Luar Và quan biasanya trọng nhất lagi, là có hy ibu vọng. kepala desa Mà pun hy vọng ikut serta đôi khi meramaikan chính là pawai thứ tài sản ini. duy nhất của một người Bahkan từng rơi beliau xuống tận đáy. sendiri yang Anh membukanya trai secara Indo langsung. từng nghĩ mình mất tất cả, nhưng thật ra anh chỉ mất những thứ không còn phù hợp với cuộc đời mới. Còn thứ quan trọng nhất thì anh vẫn còn. Nó nằm trong đôi bàn tay chai sần, nằm trong đôi chân hình số 8, nằm trong cái bụng đói nhưng vẫn biết cười, nằm trong cái đầu lúc nào cũng nghĩ cách sống tiếp. Và ngày mai anh sẽ lại bước ra cánh đồng. Setelah resmi dibuka, kami semua pun mulai berjalan sambil mengumandangkan takbir Sẽ berkeliling lại dựng thêm một kampung. thứ gì đó, sẽ lại có những chuyện khiến bà con cười, sẽ lại có những khoảnh khắc khiến Cameraman ôm đầu. Nhưng anh không sợ nữa. Beginilah cara kami menyambut Hari Raya Idul Fitri. Memang pawai seperti ini baru beberapa tahun dilakukan, tapi kami semua berharap di tahun-tahun kedepannya bisa terus Một ngày nào đó, berlanjut. nhìn lại, anh sẽ thấy mình đã đi rất xa. Và biết đâu lúc ấy, người ta lại gọi anh bằng một cái tên mới. Ông chủ trang trại Indo. Anh nghe thấy chắc Gema sẽ cười takbir quát yang miệng. berkumandang Rồi tiada lấy henti tay che makin lại, menambah vì sợ hàm sukacita răng dan giả lại kebahagiaan rơi di xuống dalam ruộng. hati. Mà nếu rơi nhặt Bahkan thì cũng bukan chẳng cuma sao. penghuni bumi Cùng saja lắm yang lại ikut đổ xuống bỏ lên, merayakannya, rửa sạch, tapi lấp vào, rồi para tiếp tục bidadari cuộc pun đời. banyak yang Bởi turun anh đã langsung từng mất dari tất cả và kayangan. vẫn đứng dậy được. Kalau Việc làm dân dilihat-lihat dả dari chẳng thể làm khó senyumannya, được người mereka đàn pun ông ikut sống sót bahagia qua dalam cả một thời đại kebersamaan mà ini. mỗi ngày mở mắt ra đều không biết bữa tối có gì ăn. Đêm xuống sâu hơn, từ xa tiếng côn trùng vẫn rả rích. Cameraman đã ngủ say, anh ngồi trước hiên một mình, nhìn lên bầu trời đầy sao. Gió thổi qua mái lán làm những tàu lá rung lên xào xạc. Anh khẽ cười, cuộc đời à, mày để tao đi đâu nữa thì Setelah đấy. resmi dibuka, kami semua pun mulai berjalan sambil mengumandangkan takbir berkeliling kampung. Rồi anh nằm xuống chiếc giường tre, hai tay gối sau đầu, đôi chân hình số 8 duỗi ra theo đúng hình dáng vốn có. Anh nhắm mắt lại. Beginilah cara kami menyambut Hari Raya Idul Fitri. Anh ngủ một giấc thật sâu. Memang pawai Không sợ seperti ai đánh ini cắp, baru beberapa không sợ ai tahun đòi nợ, dilakukan, không sợ ai tapi trách móc, kami semua không sợ berharap bắt chặt di phò, tahun-tahun không kedepannya sợ bisa ăn terus trộm, berlanjut. không sợ thiên kim tiểu thư nhìn mình bằng ánh mắt lạnh lùng.
Chỉ có tiếng gió, tiếng côn trùng và tiếng thở đều đều của hai người đàn ông nghèo nhưng đang có một cuộc sống mà chính họ Gema bắt đầu takbir thấy yang đáng giá. berkumandang tiada henti makin menambah sukacita dan Với anh trai kebahagiaan di Indo, dalam việc này hati. mới có nghĩa là một cơ hội mới, một cơ hội để kiếm thêm thức ăn, một cơ hội để làm thêm việc, một cơ hội để kết bạn, một cơ hội để xây dựng căn lán thành một mái nhà, một cơ hội để biến vùng đất xa lạ thành nơi mình có thể gọi bằng hai tiếng quê hương. Và nếu có ai hỏi anh rằng sau từng ấy tháng ngày lang thang, anh đã tìm được gì ở nơi đất khách quê người, anh có thể sẽ cười rồi trả lời rằng tôi tìm Malam được chính telah mình. berganti Sau pagi đó dan chắc tibalah anh sẽ kita di suy hari thêm một lúc rồi kemenangan. đấy. Với cả tìm được mấy Meskipun con cá video chê ini to agak bằng lambat hai saya ngón tay. posting, Bởi namun suy cho saya cùng, tetap triết lý mengucapkan của anh minal vẫn rất đơn aidin giản. wal faizin, Cuộc đời có mohon thể maaf thiếu lahir tiền, dan thiếu danh, batin. thiếu nhà cao cửa rộng, Dan nhưng sepertinya tuyệt đối video đừng ini thiếu cơm. cukup sampai di Nếu sini thiếu cơm thì dulu. kiếm cá. Terima kasih Nếu thiếu cá buat yang thì sudah kiếm cua. menonton. Nếu thiếu cua thì Assalamualaikum kiếm ốc. Nếu warahmatullahi thiếu ốc thì kiếm rau. wabarakatuh. Nếu thiếu rau thì trồng, nếu thiếu đất thì khai hoang, nếu thiếu sức thì nghỉ một lát rồi làm tiếp, nếu buồn thì đánh đàn, nếu nhớ quá khứ thì cười một cái rồi cho nó đi qua. Còn nếu ngày mai chưa biết làm gì thì cứ ngủ một giấc thật ngon, đến sáng rồi tính. Vì có những lúc con người không cần một kế hoạch hoàn hảo, chỉ cần đủ can đảm để bước tiếp. Còn bước theo hình số 8 hay hình số 9 thì đó là phong cách riêng của anh trai Indo. Đừng quên để lại một like nếu bạn thấy video này hữu ích nha. Nhấn đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những nội dung thú vị tiếp theo từ tên kênh nhé.